Tớ và nhỏ bạn thân nghỉ việc, cùng nhau làm tự media. Nhỏ bạn ngày nào cũng làm hải sản sống ngâm cho tớ ăn. Rồi có hôm tớ kết nối livestream với một anh xem bói. Ảnh hoảng hốt là lên, đừng ăn nữa. Cậu không thấy có ai đó đang nuôi trong người cậu à? Tớ sững sờ luôn, ngừng tay đang cầm miếng cá sống. Anh đùa tớ hả? Dạo này tớ có ra ngoài đâu. Ai mà nuôi trong người tớ được chứ? Vừa dứt lời, nhỏ bạn Liễu Như Yên lại bưng một đĩa hải sản tới. Phi Phi, ăn thôi, nói thật nhé. Tay nghề của nhỏ bạn tớ đỉnh thật luôn. Trước đây thấy cá sống là tớ sợ. Giờ một ngày không ăn lại thấy khó chịu. Tớ không kìm được, nếm một miếng. Tươi thật, đậm đà ghê. Ngon quá đi. Thì cậu ăn nhiều vào. Còn một đĩa cá hồi nữa. Tớ đi lấy đây. Nhưng tớ bảo nhỏ ngồi xuống. Cậu bận cả buổi rồi. Để tớ đi lấy cho. Nói xong, tớ cầm điện thoại bước vào bếp. Lúc này anh xem bói lại lên tiếng. Chính nhỏ bạn của cậu đang nuôi trong người cậu đấy. Mấy món hải sản sống ngâm này đều là để nuôi trùng trong bụng cậu ăn đấy. Giờ trùng sắp trưởng thành rồi. Ăn xong bữa này, cậu sẽ thành mồi cho trùng luôn. Lời anh ấy không chỉ làm tớ hoảng, mà khán giả cũng giật mình. Anh livestream ơi, đừng dọa tớ. Trùng chẳng phải của vùng Miêu Cương sao? Chẳng lẽ tớ với Liễu Như Yên cùng nghỉ việc làm tự media? Nương tựa lẫn nhau, rất là truyền cảm hứng mà. Tớ không tin Như Yên lại gieo cho tớ. Tớ cũng muốn có bạn thân như Như Yên. Chỉ cần có đồ ngon, nuôi tớ cũng chịu. Anh xem bói tức đến phát hoảng, mấy cậu đừng đùa kiểu đó. Đây là chuyện nguy hiểm đến tính mạng. Tớ không đùa đâu. Rồi anh bảo tớ, nghe tớ đây. Chỉ cần bôi máu cá lên chỗ cách rốn 3 tấc, cậu sẽ biết lời tớ nói thật hay giả. Lúc đó trên bàn bếp vừa hay có một bát máu cá. Liệu Như Yên đúng là người Miêu Cương thật. Chưa kể tháng trước nhỏ vừa về Miêu Cương một chuyến. Nghĩ tới đây, tớ không nhịn được, cười chút máu cá. Nhưng vừa bôi xong, Như Yên bước vào. Phi Phi, cậu làm gì vậy? Không có gì cả, đúng rồi. Cậu bảo cá hồi ở đâu ấy nhỉ? Trong tủ lạnh. Nhỏ lấy cá hồi ướp lạnh ra, gọi tớ. Đi ăn thôi nào. Đúng lúc ấy, bụng tớ đau quặn lên. Như có cả đàn bọ cắn xé trong đó. Cậu sao vậy? Đâu khó chịu hả? Tớ vội chạy thẳng vào nhà vệ sinh. Tớ đau bụng quá. Để tớ vào nhà vệ sinh cái đã. Đóng cửa xong, tớ hỏi anh livestream. Anh ơi, bụng tớ đau lắm. Chẳng lẽ anh nói trúng thật rồi? Giờ cậu lập tức uống 5 viên thuốc tẩy giun. Dù không giết được trùng, nhưng ít nhất làm chúng ngủ tạm. Muốn trị tận gốc thì phải tìm bà ở Miêu Cương. Từ giờ tuyệt đối không được đụng đồ sống ngâm nữa. Nhất là không uống qua sống. Nếu không trùng sẽ tỉnh ngay. Rồi bắt đầu gặm nội tạng của cậu. Tớ ghi nhớ từng lời anh ấy nói. Đột nhiên ngoài cửa vang lên tiếng gõ của Như Yên. Phi Phi, cậu xong chưa vậy? Món ăn nguội hết rồi kìa. Tớ đau bụng lắm. Cậu ăn trước đi. Kệ tớ, sao tự nhiên đau bụng vậy? Cậu ra đây, tớ xem cho. Không cần, tớ thêm tí nữa. Đợi lau sạch máu đọng xong xuôi, Liễu Như Yên hỏi tớ, Phi Phi, cậu có đụng vào máu ở bụng không? Tớ vội giải thích, không có đâu. Chắc tại ăn nhiều cá sống quá thôi. Nói xong, tớ chịu đau chạy ra ngoài. Như Yên, tớ đi mua thuốc chút. Nhưng Liễu Như Yên đuổi theo. Đợi đã, tớ đi cùng cậu. Không cần, cậu ở lại trong nhà. Nghe vậy, nhỏ dừng lại. Vậy cậu về nhanh nhé. Sau đó, tớ chạy tới tiệm thuốc mua thuốc tẩy giun, uống liền 5 viên. Nhưng bụng càng đau hơn, tớ vội lao vào nhà vệ sinh công cộng. Kết quả thật sự thải ra vài con trùng. Tớ sợ quá, nhắn riêng anh livestream, anh ơi, tớ thải ra mấy con trùng rồi. Bụng đau dữ lắm, cứu tớ với. Trùng sinh trùng, trong bụng cậu chắc phải cả 100 con trùng. Nếu không dùng thuốc tẩy làm chúng mê đi, tối nay chúng sẽ tự cắn xé lẫn nhau, cuối cùng chỉ còn một con ăn nội tạng cậu. Vậy là luyện thành công. Nói xong, anh gửi tớ một địa chỉ. Cậu mau đến đây tìm bà. Nếu không, nhiều nhất 3 ngày, trùng trong bụng cậu sẽ tỉnh lại. Tớ định đi ngay trong đêm. Nhưng vừa ra khỏi nhà vệ sinh thì bị Như Yên chặn lại. Nhỏ xách một túi máu cá. Phi Phi, bà là sư phụ tớ. Nuôi cho cậu là nhiệm vụ bà giao. Cậu nghĩ bà sẽ giúp cậu à? Thấy nhỏ thẳng thắn vậy,
Tớ nổi giận đùng đùng. Như Yên, tớ coi cậu là chị em tốt. Sao cậu lại hại tớ? Cậu còn chút lương tâm nào không? Liễu Như Yên nghe xong cười khẩy. Chị em tốt thì phải giúp nhau chứ. Cậu giúp tớ luyện. Đợi tớ học được cách giải từ bà. Tớ sẽ giải cho cậu là xong. Cậu tưởng tớ ngu à? Dừng lại đi. Nếu tớ chết, cậu nghĩ cậu thoát được sao? Tất nhiên thoát được chứ. Cậu ăn nhầm đồ. Đau bụng mà chết thôi. Ai mà tra được tới tớ? Nói xong, nhỏ cầm túi máu tiến lại gần. Phi Phi, dù sao cũng là chị em một thời. Tớ không muốn mạnh tay. Cậu ngoan ngoãn uống túi máu này đi. Để tớ đút cho. Nhưng tớ biết rõ, chỉ cần uống túi máu này, chúng sẽ tỉnh. Tớ sẽ toi đời hoàn toàn. Thế là tớ giật phát túi máu từ tay Như Yên. Dội lên đầu nhỏ luôn, nhỏ ngớ người ra. Tớ nhân cơ hội chạy sang bến xe buýt đối diện. Lên xe xong, tớ nhắn riêng anh livestream, Liễu Như Yên, nói bà là sư phụ của nhỏ. Không thể giải cho tớ được. Giờ tớ phải làm sao đây? 1 phút sau, anh livestream trả lời, cậu đang ở đâu? Tớ đang trên xe buýt. Giờ định báo cảnh sát. Không kịp đâu. Đợi cảnh sát xử lý xong xuôi. Cậu đã phát tắc mất rồi. Muốn sống sót, phải giải trước. Để tớ gọi hỏi bạn tớ cái đã. Nói xong, ảnh offer lăn luôn. Tớ chỉ biết lo lắng chờ ảnh trả lời. Đợi đến khi xe buýt tới trạm tiếp theo, anh livestream mới nhắn lại. 1-2 câu không giải thích rõ được. Số điện thoại cậu bao nhiêu? Tớ gọi cho. Tớ gửi số qua. Anh livestream gọi tới ngay. Cậu tới nhà tớ trước đi. Tối nay tớ dẫn cậu bạn tớ. Anh ấy thân với bà lắm. Chỉ cần cậu thuyết phục được anh ấy đưa cậu đi gặp bà, của cậu sẽ được giải. Mê mơ, tớ hơi ngờ ngợ. Nhà anh ở đâu vậy? Sao không đi thẳng tới chỗ bạn anh luôn? Nhà tớ ở khu Cẩm Tú Hoa Viên, tòa 2, phòng 1301. Bạn tớ phải sau 11 giờ tối mới về nhà. Mà chưa chắc anh ấy chịu giúp cậu. Tùy cậu thuyết phục được không thôi. Rồi ảnh nói tiếp. Nếu cậu giải được, vào livestream tớ bấm cái link xem bói 18.888 tệ. Coi như cảm ơn tớ. Còn nếu anh ấy không giúp, cậu bấm link 888 tệ. Coi như tiền công sức của tớ. À đúng rồi, cứ gọi tớ là phụ thân đi. Thấy ảnh ra giá rõ ràng vậy, tớ lại thấy yên tâm hơn chút. Lúc này cách Cẩm Tú Hoa Viên còn 3 trạm. Tớ nhắn lại, được. Tớ qua tìm anh ngay. Cúp máy xong, tớ tưởng tượng 3 khả năng. Thứ nhất, phụ thân là người tốt. Bạn ảnh thật sự giúp được tớ. Thứ hai, phụ thân là kẻ xấu, lừa tớ qua để làm gì đó mờ ám. Thứ ba, phụ thân quen Liễu Như Yên, thậm chí là đồng bọn. Nói đến Liễu Như Yên, dạo này nhỏ hay trò chuyện với một anh livestream khác giới. Hai người hay nhắn tin riêng sau khi tắt sóng. Nghĩ tới đây, tớ càng lo hơn. Đang băn khoăn thì tài xế hét lên, đến trạm Cẩm Tú Hoa Viên rồi. Khách xuống xe vui lòng ra cửa. Tớ do dự mãi, đến khi tài xế giục mới quyết định xuống. Lúc này, phụ thân nhắn tin, cậu đến đâu rồi? Liễu Như Yên thấy đoạn livestream fan tớ gửi. Đã nhắn hỏi địa chỉ tớ rồi. Cậu mau qua đây. Tớ hoảng hồn. Anh không nói địa chỉ chứ? Tất nhiên là không. Nhưng trong video tớ có cảnh quay ở khu này. Nhỏ tra chút là biết ngay. Nên mau đến nhà tớ đi. Đang lưỡng lự thì Liễu Như Yên gửi một đoạn thoại. Phi Phi, cậu đi tìm phụ thân à? Sao không nói sớm? Tớ đang định giới thiệu bạn trai mới cho cậu đấy. Tớ đứng hình luôn. Phụ thân là bạn trai nhỏ sao? Nhưng sao nhỏ lại nói với tớ? Nếu nhỏ với phụ thân thông đồng, đợi tớ qua, còn tớ luôn chẳng phải xong sao? Hay nhỏ muốn tớ sợ, không dám đến chỗ phụ thân? Nghĩ vậy, tớ quyết định tin phụ thân một lần. Nhưng mà, tớ vẫn quay một video 15 giây trước khu nhà. Đặt chế độ gửi tự động. Tớ viết chú thích, tớ là Mạc Phi. Giờ tớ đang cùng anh livestream ở Cẩm Tú Hoa Viên, tòa 2, phòng 1301. Tên là phụ thân, đi tìm bạn. Đây là video định giờ. Nếu phát ra tức là tớ gặp nguy. Xin hãy báo cảnh sát giúp tớ. Xong xuôi hết. Tớ đi tới cổng khu, bảo vệ chặn lại, chưa thấy cô bao giờ. Cô đến tìm ai à? Tớ tìm bạn, anh ấy ở tòa 2, phòng 1301. Làm ơn mở cửa cho tớ. Bảo vệ lắc đầu, xin lỗi, không có thể ra vào thì không được. Cô bảo bạn xuống đón đi.
Tớ đành gọi cho phụ thân, bảo anh ấy ra đón. Đúng lúc đó, một người mặc đồ thể thao bước Mạc tới. Phi phải không? Ừ, anh là phụ thân hả? Phụ thân gật đầu, đi theo tớ. Tớ lập tức cảnh giác. Vừa nãy anh ấy không có nhà. Chẳng lẽ đi gặp Liễu Như Yên rồi? Chẳng lẽ đi gặp Liễu Như Yên rồi?